days when I turn on the TV and I watch media, I either have to shake my head or laugh because I don't believe anything anymore because people are throwing dirt and taking cheap shots. Phải nói là có những công ty they tend to make money. I mean, they tend to make money like mad, pandemic or no pandemic. Homelessness camps for the last few years. It's just been very discouraging, and you feel bad for them. But is the fix really just giving them free reign of our streets and even drugs? It was a big uproar between Boeing and the state once, and just last year Amazon same thing. Cô có theo dõi thì cô thấy cái Hạ viện á, không bao giờ mà kết hợp với tổng thống mà để làm việc để lo cho dân, lo cho nước. Cứ tối ngày từng ông trong lên Impeach biết. The big difference between Joe Biden and Donald Trump is the president. This is ridiculous. The man is strong. He got COVID. Many people got COVID. How come he's the only one being targeted that he can't go back to work? Hello, officially mình recording cái cuốn video 2. Xin giới thiệu lướt qua người đầu tiên, đó là cô Cúc. Rồi chào. Đây là một chào businessman lâu năm ở vùng Southwest của Seattle. Ai cũng biết. Businesswoman. Mình quen cô Cúc cũng trên dưới 20 năm. Hồi xưa là businessman cũng lấy across the street với cô. Người kế bên đây đó là anh Lĩnh Thái. Hello anh Lĩnh. Anh Lĩnh cũng là một người bạn quen lâu năm với mình. Ngày xưa cũng từng anh em từ này chung hội từ thiện với cô Úc. Anh Lĩnh went to school for the political science. Song song anh cũng là US Army veteran han. Cũng giống như TT bên đây, TT Quỳnh Vương cũng là một người bạn rất là lâu năm của mình, với nghệ sĩ nữa. Ba anh em tụi này đều là dân tốt nghiệp từ trường UW, University of Washington hả TT hả? Yeah. Okay. Ngày xưa trước khi TT trở thành một người realtor, một người businesswoman, thì TT cũng từng là một cô giáo. Chỉ có những tháng gần đây thôi TT có xu hướng để ý nhiều hơn về các đề tài chính trị xã hội, nhưng mà xưa nay thì TT không có quan tâm. Thì cái đó cũng là một cái điều mà mình hiếu kỳ. Thì hôm nay mời tất cả mọi người ở đây một cái group mới và khác với cái video đầu. Thì chúng ta sẽ go through những cái đề tài nóng bỏng mà tất cả mọi người đều cùng quan tâm. Trước khi vào đề tài chính thì mình muốn go through những cái đề tài tuy là phụ đối với cuốn video này, nhưng mà bên ngoài thì hiện tại là những cái hot news. Bao nhiêu thập kỷ qua, Boeing là coi như là vital business source, employment and growth for cái Seattle cũng giống như for Washington State. Mà bây giờ cái plan ở trên Everett moving out of state. TT nghĩ sao trong tương lai real estate chắc có lẽ nhất là vùng North sẽ ảnh hưởng nặng chứ hả? I just want to say, Book, thank you for inviting me. You're right. I have not followed the politics actually ever really. In fact, this is the first year I'm choosing to take upon myself to educate myself so that I can vote knowledgeably rather than blindly. And that's why in the past I've never chosen to vote. Back to your question about Boeing. Well, I've lived in the Seattle area for 45 years on the east side for the most part. And it's sad to see this happening, but it seems this is all inevitable, and really Boeing, I think, is just going to be the beginning
unless there's some major changes. You cannot be giving everything for free and then take. Cái việc mà Boeing dọn ra đó là nó dọn đi đó, tôi cho nó là theo cái sự gọi là tuần hoàn hay là một sự thay đổi cần thiết của công ty này, tại vì công ty này là công ty rất là lớn. Boeing has to survive, and all the signs, especially in the last few years, with Inslee and all the, I don't know if the word is socialism, but all the aid to people who aren't working in the homelessness camps for the last few years. It's just been very discouraging, and you feel bad for them. But is the fix really just giving them free reign of our streets, even drugs? And that alone is a telling sign. So this is pretty much inevitable. And then now you have the pandemic. None of the Boeing messages nói là tại vì protest, tại vì government giving to people or housing crisis hay là pandemic. Boeing hasn't said anything about that. Cô thì cô không có biết, nhưng mà cái chuyện mà Boeing move hoặc là giảm nhân viên hay lay off nhân viên đó là cô nghe mấy tháng nay rồi, tại khách cô đa số làm việc ở Boeing rất là nhiều. Thì cái sự nó mua đi thì cô nghĩ không phải vì cái chính trị Covid hay là cái gì, giống như Thái Nhật Lĩnh nói, nhưng mà có thể nó muốn thay đổi một cái gì đó, đương nhiên nó phải ảnh hưởng với đời sống của dân chúng mình. From the hardworking businesses around here, people who are willing to work hard and strive and then just give it all away. Money is made to be earned. Otherwise, there's just going to be an absolute collapse. It's inevitable. You know, nếu như theo bạn nói là Boeing is indicative, it's a sign that of other company that might do the same. But I would throw back and say, well, that may not be true for other tech giants. Thí dụ như là Amazon hay là Facebook, they're moving in, they are expanding. Nhất là bên vùng Bellevue chẳng hạn, như là bây giờ Facebook là đây họ mua lại cái headquarter của công ty REI, and they are expanding everywhere. Đa số người Việt Nam đó làm việc cho Boeing thì rất là nhiều, thì có thể kinh tế sẽ khó khăn, nhưng mà bây giờ đó, theo cô thấy đó, Amazon nó cũng kiếm người rất là nhiều. I think I agree with TT. Years ago, giống như anh Lĩnh nói, it was a big uproar between Boeing and the state once, and just last year, Amazon, same thing. All right, they had a big fight with the socialist city councils that they threatened to move their headquarters to different cities at least. And I think cái political climate nó play a big role in here. Thì overall là nó là một cái sad news for tiểu bang Washington. Mình cũng rất là sợ trong tương lai cái địa ốc nó sẽ ảnh hưởng cũng không nhỏ. House Speaker Pelosi đang lay hoay tìm cách impeach Trump again. Okay, I know anh Lĩnh earlier tried to disagree with me in terms of cái chữ là impeach. Because it's two things. They're very different things. Okay. It's just like, you know, khi mà bạn nói như vậy, then you're talking about apple and oranges. I mean, the impeachment process is entirely a political aspect, right? It has to come from the House. Okay? Khi cái điểm mà anh Phúc nói đến là the House are looking at ways để mà facilitate the 25th Amendment. Cái 25th Amendment đó, it has no political startup. Lịch sử của cái tu chính án 25 đó nó được hình thành mà cả hai party đều agree hết. Sau khi cái cuộc ám sát của tổng thống Kennedy đó là nó gone through an upheaval process. Nhưng mà cái điểm của ông Kennedy là khi mà ông bị giết đó, ông bị ám sát đó, ông không có chết ngay. He did not die right away. Bởi vì ông không chết ngay right away, ông go into a state gọi là một cái mental incapacity. Nhưng mà cái vấn đề đó là the Constitution did not make room for what if the president is incapacitated mà chưa có chết hẳn, right? Thành ra đó là they've gone through that crisis to which là họ phải create một cái mechanism để nếu như một tổng thống, doesn't matter what party you are,
nếu mà rơi vào cái tình trạng gọi là incapacitated in some way thì nó có facilitate một cái process để cho một tổng thống, cái người kế nhiệm lên. Cái chuyện của bà Nancy Pelosi bà làm rất là mất thời giờ. Thứ nhất á, ông Donald Trump ông đâu có bị bệnh, ông đâu có bị mất trí nhớ, ông đâu có gì, nhưng mà cái hạ viện họ muốn kéo dài cái thời gian để đề cử cái bà tối cao pháp viện, để kéo dài thời gian và làm cho ông Trump mất thời giờ với cái đội ngũ của ông phải lo đối phó với bả. Thì mà khi mà làm như vậy đó thì cái the 25th Amendment đó, it has to begin not in the House, not in the Senate. The 25th Amendment has to begin with his cabinet. Yep. 8 Đúng out of không? 15. Đúng rồi. Thành ra đó là hai cái hiện tượng và hai cái việc làm nó hoàn toàn khác nhau. Đúng không Phúc? Tại vì đó, thì phải coi là 8 người mà không phải là chỉ có ai, không phải là A thần phù nào hết, mà it has, ở trong cái số 8 người out of 15 đó là it has to be a secretary, it has to be the Secretary of Defense, it has to be a Secretary of State, just because it's not the same thing. Nó không phải là the same thing. Thì mình đâu có nói là nó là không phải political hay là political đâu, thì mình chỉ dùng cái term mà do chính những cái newspapers and media họ nói thôi là impeachment. Còn cái chuyện reason đó thì đúng đó là cái này là về vấn đề sức khỏe, về vấn đề khả năng. Right. Cô không có phải làm chính trị, thấy là biết rồi, cô là đi một cái hướng khác. Nhưng mà sau khi mấy năm nay thì cô có theo dõi thì cô thấy cái hạ viện á, không bao giờ mà kết hợp với tổng thống mà để làm việc, để lo cho dân, lo cho nước á. Cứ tối ngày từng ông trong lên impeachment biết, rồi bây giờ ổng từ bệnh viện ổng về, ổng bị Covid-19 ổng về, nhưng mà ổng nói sức khỏe, ổng nói chuyện cũng rất hùng hồn, mà tối ngày cứ đòi kiểm tra sức khỏe ổng. Thì tại sao á hạ viện không yêu cầu ông Joe Biden kiểm tra sức khỏe, trong khi ổng đi phát biểu nói năng coi như ổng không có đầy đủ trí nhớ, cái memory ổng không có good, mà ổng ra tranh cử. Thì đối với cô Lĩnh đồng ý với cô Cúc, là cái việc mà cứ tối ngày đi đòi kiểm tra sức khỏe của bác sĩ của tổng ngoại, to me that seems a little bit overblown. Okay, the big difference between Joe Biden and Donald Trump is the president. Cái việc mà họ đi để cho người dân muốn make sure là tổng thống của mình is in good health, it's reasonable to ask. Còn nếu như mà cô Cúc không phải là tổng thống, I don't care, I really don't care. You know, it's like, hay là sức khỏe của lĩnh chẳng hạn, it's like nobody cares, he can run, right? Nobody should care that much, right? Ông tổng thống Trump bị bệnh, mắc phải cái vi trùng virus COVID thì người ta lo. Mọi người có cảm thấy là cần phải lo chứ, tại vì ổng là nằm ở trong cái tuổi, ổng nằm trong cái lứa tuổi của người lớn tuổi. Những người nhỏ tuổi hơn doesn't have the same condition, right? Thành ra đó người ta chỉ có muốn make sure là có những cái step in place, nếu mà cái tình trạng nó get worse, mình có những cái step in place để cho chính quyền tiếp tục làm việc, right? Khi mà chúng ta nói đến về là hạ viện là không có working with the president to pass law that benefit the country, I also disagree with that. Tại vì cái hạ viện đó have passed more bills and get it to the Congress, get it to the Senate, and get passed so that the president can sign more than any of the time. They work together. Nếu như mà không có work together đó, thì cái COVID-19 release original, the first package would not have passed. Thứ nhất, cái thứ hai nữa là there are a whole bunch of major legislation that have been signed into law that President Trump have been very touting about it. Một trong những cái đạo luật mà lĩnh actually have my fingerprints on it, tại vì lĩnh đã từng làm việc ở bên Congress where I helped wrote that bill, was called the American Outdoors Act, tức là nó về bảo vệ cái thiên nhiên, môi trường thiên nhiên với lại đất đai của quốc gia để cho nó giữ cho không khí sạch sẽ đó. Thì that major bill là 7 năm không có pass được, so it got passed. And the president signed it into law. So there's a numbers of bills that have been passed. Thì nghĩ sao về cái hiện tượng second impeachment này hả? This impeachment or 25th Amendment, I don't know the technical aspects behind it, but from an average American or person, I think Pelosi is doing herself a disfavor. This is ridiculous.
The man is strong. He got COVID. Many people got COVID. How come he's the only one being targeted that he can't go back to work and be a capable person and get at his job again? You just have to listen to the guy for 5 minutes. You know this guy can do it.